Đây, các bạn có tin được không? Năm 2025 để sở hữu được một thiết bị không người lái, các bạn chỉ cần bỏ ra khoảng 160.000. Và hôm nay thì mình sẽ test thử cho các bạn xem con Flycam này nó có bay được hay không nha. Ở đây là giá bán của nó là 160.000 và lực bán là gần 1.200 sản phẩm. Với 160.000 này á, thì các bạn chỉ có cái phiên bản là không cam và không có đèn. Nó chỉ có một pin mà thôi. Và với những phiên bản cao cấp hơn thì các bạn sẽ mua cái loại là một cam và một đèn. Ở đây á, thì mình mua test cho các bạn là cái phiên bản một cam một đèn. Còn để có thể bay được thôi á, thì các bạn sẽ mua cái loại không cam không đèn. Nhưng mà thôi anh em nào ít tiền thì có thể mua cái loại không cam không đèn cũng được. Còn cái loại mà mình review ở đây á, là loại một cam và một đèn. Ok, để mình xem với tầm giá khoảng hơn 200.000 thì chúng ta sẽ được một con Flycam như thế nào nha. Trước tiên các bạn sẽ có được một cái hộp như thế này, trông cũng khá là ok đấy chứ. Với tầm giá khoảng hơn 200.000 mà thôi. Rồi xem bên trong của hộp thì có cái gì nha. Ở bên trong hộp thì các bạn có luôn một con Flycam thật sự này và tay cầm điều khiển của nó. Trước tiên thì mình sẽ nói nhanh qua về các nút chức năng trên tay cầm điều khiển này. Chiếc tay cầm điều khiển này nó sẽ có được hai cái anten, nhưng mà hai anten này chỉ là hai anten giả mà thôi. Hai cái anten này không có tác dụng gì cho bộ điều khiển này, ngoài công dụng là trang trí và sao chép gần giống với cái bộ điều khiển của những hãng lớn. Với các nút chức năng các bạn sẽ có là tinh chỉnh lệch bên trái, lệch bên phải, tự động cắt cánh, tự động hạ cánh, trim lệch phía trước, lệch phía sau, hai cái joystick. Cái đầu tiên là nâng độ cao, hạ độ cao, xoay máy bay. Này là tiến, lùi, tạt phải, tạt sang trái. Còn ở trên này thì là đèn báo của bộ TX. Cái nút này là bay 3D tự động lộn vòng. Cái nút kế bên là nút Kali, cân bằng Gigo. Trong cái điều kiện các bạn để những cái con Flycam ở cái nơi nó không bằng phẳng thì các bạn phải bấm cái nút này để cho máy bay nó cân bằng lại. Với cái hàng nút bên trái, đầu tiên các bạn sẽ có nút tốc độ của máy bay, nó sẽ có 3 mức chậm, trung bình và nhanh sẽ thể hiện theo tiếng còi của máy bay nha. Và nút cuối cùng đó là cái nút chế độ chơi máy bay không đầu, tức là nó sẽ không phân biệt đầu và đuôi của máy bay, các bạn bay như thế nào cũng được hết. Ngoài ra tay cầm điều khiển này nó còn có thêm một giá đỡ điện thoại. Các bạn có thể lấy nó từ phía dưới của tay điều khiển. Mà cắm luôn. Với phụ kiện kèm theo thì các bạn có đầy đủ tất cả các phụ kiện, không có thiếu gì hết trơn á. Đầu tiên đó là 4 cái bảo vệ cánh này, cái sạc, cặp cánh dự phòng, 2 bộ cánh dự phòng. Ở trên các bộ cánh dự phòng này thì thường được ghi mã số, các bạn có thể dựa vào mã số này để có thể lắp ráp lên cho chiếc máy bay mình nha. Và cuối cùng là cái tua vít. Sách hướng dẫn sử dụng, trên hướng dẫn sử dụng thì các bạn sẽ có một cái mã QR để các bạn có thể tải app. Thì đây là cái app của nó, mình sẽ tải. Trong lúc tải mình sẽ review nhanh về cái con Flycam của chúng ta nha. Thì đây là chiếc Flycam mà các bạn sẽ nhận được. Nhìn cũng khá là chất lượng á chứ. Về độ hoàn thiện thì mình thấy cũng khoảng 8/90, không có những cái nhựa thừa. Mình không hiểu lý do tại sao họ bán rẻ như vậy được. Đây là một cái con Flycam có ngoại hình tương tự với những con của những hãng lớn. Đây các bạn nhìn này, cũng khá là chất lượng đó chứ. Ở đây là phần camera của nó. Vì đây là mình mua phiên bản một camera và một đèn, thì đây sẽ có cái camera và một cái đèn. Và nếu bạn mua phiên bản 2 camera thì ở phía dưới này nó sẽ có thêm một camera bụng ở phía dưới để xác định cái độ cao cũng như là giữ vị trí tốt hơn. Khi các bạn đưa cái tay ở phía dưới phần bụng này á mà có camera thì máy bay nó sẽ tự động bay lên. Còn phiên bản của mình á là không có cam ở đó, mua cho nó tiết kiệm chi phí. Với cái cam này á thì có cho vui thôi. Thật sự là chất lượng nó rất là cùi bắp. Nói chung là cũng có thể thấy được hình ảnh nhưng rất là cùi. Với chiếc Flycam này thì nó sử dụng một cái viên pin được ghi thông số là 1800 mAh và pin 1S 3.7V. Cho thời gian bay thì mình nghĩ thời gian bay thực tế con này được khoảng từ 7 đến 8 phút là tốt rồi. Với chất lượng hoàn thiện con này thì mình đánh giá là 8/10. Nói chung là cũng không quá dởm đâu anh em ạ. Bây giờ mình sẽ mở nguồn của con này lên. Ở trong này sẽ có một cái đèn báo nguồn ở đây ha. Vì mình mua phiên bản này có đèn led nữa cho nên là nó có mấy cái đèn led luôn. Rồi bây giờ mình sẽ kết nối thông qua app để xem cái cam wifi của nó như thế nào nha. Trời đất ơi, làm app mà vẫn có thêm quảng cáo thì chắc đây cũng sẽ là một cái nguồn thu phụ, cho nên họ mới bán con Flycam rẻ đến vậy. Sau khi kết nối wifi của con Flycam này thì mình quay lại app, bấm start thì ok. Đây là chất lượng hình ảnh mà con Flycam nó mang lại. Ở trong video các bạn có thể thấy là nó cũng hơi nét á, nhưng thật sự ra ở ngoài điện thoại của mình á thì mình thấy nó rất là dở nha. Nếu mà về chất lượng á thì các bạn có thể giảm cái video này xuống chất lượng khoảng 144p hoặc là 240p á thì cái chất lượng nó tương đương như vậy đó. Tay điều khiển này các bạn sẽ có hai hình thức khởi động. Thứ nhất là các bạn sẽ cho nó tự động là bấm cái nút này này, tự động cắt cánh hoặc là tự động hạ cánh. Hoặc thứ hai các bạn có thể là điều khiển bằng cái joystick bằng cách là đẩy cái joystick lên là máy bay sẽ khởi động. Sau đó mình sẽ đẩy thêm một lần nữa, máy bay nó sẽ tự động bay. Con này thì được một cái là tự động giữ độ cao.
thì các bạn sẽ rất là dễ chơi so với những con mà nó không giữ độ cao nha. Rồi bây giờ mình sẽ bay thực tế xem con này nó hoạt động như thế nào nha, và có đáng để chơi hay không. Video thực tế này cho thấy là con Flycam 99 Pro này sẽ rất phù hợp với bạn nào chưa từng tiếp xúc với Flycam. Mua nó để tập bay thì rất là hợp lý luôn. Con này khoảng cách điều khiển nó cũng khá là tốt, vừa trong tầm mắt. Vì camera của nó chất lượng rất là tệ cho nên là mình cũng không có thêm vào video. Khả năng kháng gió của con này thì mình thấy nó kháng gió nhẹ thôi, nếu anh em chơi gió nặng quá thì cũng hơi căng. Nhưng mà mình khá là ấn tượng về tốc độ bay của con này, thì mình thấy đây là một con Flycam rất thích hợp cho những bạn nào chưa từng sử dụng những thiết bị không người lái mua về để tập chơi. Và chi tiết mình sẽ để trong phần mô tả video nha. Và sau đây là những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nhấn like, share, subscribe nếu các bạn thấy video này hữu ích nhé.